Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ đi qua phần thứ hai cho các bạn, được chưa? Đây. Ok, lúc này thì chúng ta sẽ có một cái hình thứ hai. Hình thứ hai của chúng ta là một cái hình tròn. Tôi sẽ ấn vào biểu tượng là Cantono. Chúng ta sẽ đến một cái nền tảng kéo xuống. Chúng ta có một cái bầu trời. Ctrl V. Sau đó thì các bạn hãy chọn cho tôi cái nó như thế này. Ok, sau khi đã chọn xong thì chúng ta có một cái background của chúng ta rất là đẹp. Và nhiệm vụ của chúng ta là cái gì? Ctrl. Ở trong cái Ctrl thì cái này các bạn có thể để nọ mỹ phẩm hay cái gì đó, đấy là việc của các bạn. Và tất nhiên là chúng ta sẽ đến đây thì các bạn sẽ nhìn thấy có những cái chai nước chúng ta có thể làm cho thiên nhiên được. Thì cái chai nước của chúng ta có thể chọn Aquafina, logo của chúng ta đặt vào đây, chúng ta ấn vào đây, được chưa? Đối với cái chai nước Aquafina như này thì các bạn có thể cắt một cách rất là đơn giản. Chúng ta chỉ việc chọn vào mấy cái thao tác như sau. Ví dụ trong cái công cụ cắt hình thì người ta sẽ có một là pháo hoa. Những cái phiên bản mới thì nó sẽ có Object Selection Tool, nhìn chưa? Còn hồi xưa chỉ có hai cái này thôi nhé, các bạn nhớ nhá. Các bạn có thể chọn cho tôi giá trị cái nào cũng được. Mỗi cái đều có một tính năng, một cái thì nó áp dụng cho background, một cái để áp dụng cho đối tượng bên trong, và cái này thì các bạn sẽ tùy ý bạn quét qua cái này cho tôi. Và sau khi quét qua thì nó sẽ bám sát vào cái biểu tượng hình của các bạn, nhưng nó còn thiếu một chút xíu ở phần phía trên. Các bạn sẽ phóng to cho tôi. Có rất nhiều cách để làm cái này. Cái này thì các bạn có thể chọn vào phương án số 2 của tôi, thì tôi sẽ có một cái Quick Selection Tool, và lúc này các bạn sẽ có là cộng thêm, trừ là trừ đi, thì bạn sẽ trừ cho tôi, ví dụ bạn quét vào đây. Đấy, ví dụ thế. Sau đó để cái bút của chúng ta nó có thể đủ độ lớn không? Đây, cái bút ở chúng ta đây, nó là số 3. Các bạn có thể đẩy sai lên một tí thì cầm như này thì nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều, được chưa? Đây là tôi cắt cho nó ví dụ cho các bạn để nhìn thôi. Còn bản thân nếu bạn nào muốn chính xác nữa thì hãy chọn một cái phương pháp. Tôi thì tôi thích pen. Tất nhiên là nó sẽ rất là mất thời gian, nhưng mà nó đem lại cho tôi một cái cách là cắt rất là chính xác. Thế thôi, được chưa? Có những trường hợp chỗ này thì cũng không phải là, thực ra là cách xử lý thì có rất nhiều kiểu, nhưng mà có những người thì xử lý theo cách như thế này, được chưa? Vậy thì những cái đoạn nhỏ nhỏ nha thì dùng cái nào? Có những người thì thích lại dùng lasso. Đấy, tôi lasso thì muốn trừ cái vùng này đi thì giữ phím An này, cầm này quanh vào như này, nín thở nhá. Vẫn mất mà, đúng không ạ? Thực ra là khi mà làm cho khách hàng thì nói thật cho các bạn biết là mèo đen mà trắng không quan trọng, miễn sao bắt được chuột thôi, được chưa? Và sau khi đã làm xong được cái chai nước cũng khá là tốt rồi, phối khiếp ngon lành rồi, bạn ấn vào Ctrl G giúp tôi. Chúng ta sẽ ấn vào Ctrl G để làm sao lấy được cái phiên bản của cái chai nước lên. Và cái chai nước này thì các bạn hãy đưa sang cái thiết kế của chúng ta. Sau này bạn làm rượu nho, rượu vang hay cái gì đó mà nó liên quan đến cắt xuyên thì buộc là cắt vào thì nó hay bị như này, bị đục màu. Thế tôi sẽ kéo xuống cho các bạn giữ phím An. Đó, giữ phím An. Ok, tôi chọn vào đây. Đấy, Aquafina của tôi nhé, có thể này. Đó. Và theo nguyên tắc này như các bạn biết rồi, là làm thế nào để tạo ra một cái phiên bản, một cái chai nước nó đặt vào đúng chỗ này. Tất nhiên cái này không phải là sóng, được chưa? Không phải sóng, được chưa? Thì lúc này các bạn sẽ để ý cho tôi là để muốn tạo ra cái phiên bản này thì chúng ta sẽ phải lọc cái đối tượng chai nước này bằng cách nào. Thì chúng ta sẽ có một cái window của chúng ta chọn vào kênh màu. Các bạn nhớ nhá. Đây là một trong những cái cách để cắt xuyên, ví dụ chai nước hoa, rồi những cái biểu tượng liên quan đến ly rượu nho hay cái gì đó thì điều này van của cô dâu chú rể này nó sẽ nhìn xuyên để dùng này. Và tất nhiên là bạn sẽ hãy chọn cho tôi mà theo kinh nghiệm. Và đây là một trong những cái mà người ta lưu ý là hãy chọn cái sắc độ nào tốt nhất của chai nước trong trường hợp này. Vậy thì trong trường hợp này thì cái red và phần thứ hai green thì tôi thích green nó tốt hơn. Nên tôi có thể chọn cái này. Chọn bằng cách nào? Thì tôi đã chia sẻ cho các bạn là để muốn quay trở lại vùng chọn cho đối tượng thì người ta dùng Ctrl và tích thẳng và ô thu nhỏ của layer đây ạ, nhìn chưa? Thì cái này nó chỉ quay trở lại vùng chọn thôi. Còn nếu mà bạn dùng Ctrl và tích thẳng vào kênh thu nhỏ của cái kênh đậm nhạt tốt nhất
thì bạn sẽ bám được sắc độ của đối tượng trên cái khối đó. Vậy thì một cái chai nước này nó gồm có từ đậm đến nhàn, nó sẽ bám được điều đó cho các bạn. Thì lúc này các bạn giữ phím Ctrl Tích vào đây cho tôi. Đó, và tất nhiên nó chọn tất cả sắc độ đậm thì bạn nhớ một điều rằng là sau khi đã chọn sắc độ đậm rồi thì tôi quay trở lại ban đầu là chính là cái chai nước. Và sau khi chai nước này thì nó sẽ dựa vào cái sắc độ đậm nhạt đen trắng này. Và cứ nguyên tắc là màu đen thì mất hình, màu trắng là còn hình, nên là khi bạn thích vào đây bạn chỉ cần tạo ra mặt nạ thôi thì nó sẽ giữ lại được cái chai nước cho các bạn. Bạn nhìn thấy chai nước của chúng ta chưa? Ở trong trường hợp chai nước này thì bạn có thể chơi một cái trò là mình đảo chiều thử xem bằng lệnh là Ctrl Y. Ctrl Y của các bạn thì các bạn sẽ nhìn thấy chai nước sẽ nhìn xuyên đúng không ạ? Đấy, chai nước nhìn xuyên. Và đối với chai nước nhìn xuyên như này thì đây là một kiểu nhé, các bạn nhớ nhá, được chưa? Rồi, phần thứ hai này, tôi cho các bạn xem. Cũng là cái chai nước này. Tôi trước khi làm thì tôi có thể nhân bản là một biểu tượng, bởi vì cái chai nước này nếu mà tôi chọn hòa trộn là gì? Làm tối ảnh thì màu sáng sẽ bị triệt tiêu. Thì các bạn sẽ nhìn thấy độ tối của chai nước của tôi. Đúng không ạ? Alo. Cả nhìn này chưa? Đúng ạ. Rồi, bây giờ tôi hỏi cho bạn nhá, bây giờ tôi sẽ làm một cái thao tác nhìn như này thì có nhìn xuyên rồi, nhưng nó chưa đủ độ sáng. Ok, cứ để đấy đã. Tôi giải thích thì bây giờ tôi mới làm này. Các bạn nhìn này. Tôi sẽ chọn vào phương án như sau, tôi ấn vào Ctrl G. Cái này tôi sẽ làm ở lớp phủ ở phía trên, lớp đậm. Và lớp đậm này chắc chắn là tôi sẽ chọn là multi, bởi vì làm sao? Nó sẽ lọc cái chi tiết là màu sáng và giữ lại cái màu đậm. Bởi vì màu sáng sẽ bị triệt tiêu. Đúng không ạ? Rồi, phương án số 2 của các bạn nó sẽ là cái gì? Tôi tắt bỏ cái này đi thì phương án số 2 chính là sắc độ đây. Tôi sẽ chọn là kênh màu green, tôi giữ phím Ctrl và tích thẳng vào ảnh thu nhỏ. Lúc này chúng ta quay trở ra và thực hiện thao tác làm mặt nạ thì cái ảnh này sẽ nhìn xuyên. Nhưng vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn là tôi ấn vào Ctrl Y để nó lọc như thế này. Chai nước của chúng ta là nhìn trong suốt. Sau khi trong suốt xong thì bây giờ các bạn có đồng ý với tôi là tôi chỉ cần bật cái tính năng màu đậm này lên thì có phải chai nước của chúng ta tốt hơn không ạ? Alo. Đúng đấy. Ok, hiểu cái này chưa đã? Và tất nhiên ở đây là ở cái đối tượng ở dưới là cái nào muốn xuất hiện thì bạn sẽ cho nó lên cho tôi bằng cách như sau. Đầu tiên nhá, các bạn nhìn, tôi tắt bỏ cái lớp trên này đi. Đây. Lúc này các bạn dùng bút B giúp tôi. Và cái bút B này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái bút hình tròn. Thu nhỏ lại, thu to lên X. Màu là màu trắng và đây là mặt nạ. Bạn tô vào đây cho tôi. Tô đến đâu hình sẽ xuất hiện đến đấy. Nó sẽ cực kỳ rõ cho các bạn. Và tất nhiên tô thì hãy tô cho nó từ tốn một tí chứ không nó xuất hiện kinh quá. Nó ra luôn thì chỉ lại xấu. Đấy. Các bạn nhìn thấy chai nước của tôi chưa? Ok, thế là tôi đã lấy được cái vành chai của chúng ta nhìn xuyên rồi. Rồi, những cái chi tiết này tôi sẽ gạt ngang một lớp. Hoặc là nếu mà nhẹ nhàng hơn thì mình sẽ gạt ngang như thế này, một lớp này. Cái này một lớp này, cái này một lớp này. Được chưa? Nhìn xuyên này. Cái ly nước của chúng ta cũng thể như này thôi. Sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ bật cái này lên thì cái ảnh này nó sẽ nhìn xuyên và nó sẽ đủ độ cho các bạn. Thì lúc này đối tượng của chúng ta lại rơi trường hợp làm sao ạ? Các bạn có nhìn thấy bị tối không ạ? Alo. Các bạn sẽ nhìn thấy cái lớp của chúng ta màu bị tối, và bị tối như này thì nó lại dẫn đến trường hợp mà ố thầy ơi nhưng mà tối quá, em muốn sáng lên có được không? Thì ok, thì các bạn để ý cho tôi là đây là đối tượng. Mà muốn tối mà sáng lên thì chỉ có một cách chỉnh màu thôi. Mà chỉnh màu thì các bạn biết adjustment rồi, chúng ta sẽ có một cái lệnh là Ctrl L là level của các bạn. Và cái level này nó sẽ khiến cho các bạn làm sáng ảnh lên. Thì nhớ một điều rằng đây là tiêu chí chỉ áp dụng cho lớp ảnh dưới. Ví dụ bạn dùng cái lệnh này thì cái miếng này, layer 1 này nó áp dụng cho lớp đậm. Thì bạn chỉ cần chỉ vào đây thì nó chỉ áp dụng cho một lớp thôi. Còn nếu không nó áp dụng cho tất cả các lớp dưới. Vậy tóm lại tôi muốn chỉnh mỗi cái đậm này thôi thì tôi sẽ làm sao chỉ vào đấy. Và lúc này ở đây nó có 3 thanh gạt cho bạn: đậm, trung gian và sáng. Có 3 điểm chốt này. Vậy bây giờ bạn muốn sáng lên thì bạn sẽ làm gì? Bạn cầm này kéo lên cho tôi. Cầm này kéo lên cho tôi, được chưa? Ok. Thì các bạn nhìn này, nhìn chưa? Chúng ta có thể đẩy sáng như này, chúng ta có thể đẩy sáng như này. Đó. Đấy, tùy theo tính chất và chai nước của các bạn làm sao cho phù hợp.
Được chưa? Thì đấy là cái cách, và tất nhiên là chúng ta có thể giảm cái độ này đi để làm cho chai nước của chúng ta lên nhỉ. Đó, đấy là một cách nha. Đấy thì tùy theo tính chất mà các bạn có thể sử dụng. Và cái này thì các bạn có thể sử dụng cho tôi giá trị là có thể là phin hoặc opacity để giảm độ này để tôi lấy được cái chai nước của tôi. Và tất nhiên là giá trị hình của chúng ta đã là gì, đã chỉnh xong, đã chỉnh màu xong rồi thì bạn lớp đậm này bạn có thể chỉnh màu này nhẹ đi một tí nữa để cho nó sáng hơn. Thứ hai nữa là sau khi đã làm xong này thì bây giờ các bạn sẽ chọn cho tôi một cái thuộc tính tiếp theo nữa là chúng ta có thể chơi một cái tròn là chỉnh sáng đối tượng bằng cách nào, thì tôi lại dùng level tiếp cho các bạn. Đây ạ. Cái này thì level thì các bạn biết rồi, chúng ta chỉ việc làm sao chỉnh sáng như này đúng không? Chúng ta sẽ cầm kéo lên như này đúng không? Và chúng ta sẽ kéo cái này xuống một tí. Không quay nữa. Chọn vào đây. Đó. Thì lúc này chúng ta sẽ nhớ một điều rằng là chúng ta sẽ kiểm tra trước sau của chúng ta, tích cái chai nước ta sẽ sáng lên một độ. Được chưa? Ok. Rồi. Sau khi đã làm xong vừa rồi thì tôi vừa chia sẻ cho các bạn là cái biểu tượng của cái gì ạ? Canchono chai nước này muốn nó có một chút xíu của cái tư liệu ảnh, rồi chúng ta sẽ chọn vào ổ D tư liệu ảnh và chúng ta chọn vào chươn lọc, chúng ta chọn C. Trong cái phần chươn lọc của các bạn thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái phần này thì của chúng ta nó cũng có một cái biểu tượng giống như vừa rồi chia sẻ cho các bạn. Đấy ạ. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế, thì các bạn nhớ cho tôi là cái phần này thì các bạn sẽ chọn cho tôi là vào đây Ctrl V. Được chưa? Và Ctrl T thì chúng ta sẽ thu nhỏ lại. Thì các bạn biết tại sao một phi vào phát nó sẽ đúng vào vị trí, bởi vì nó nằm trên đối tượng này, chui vào lớp đệm này. Được chưa? Đấy, các bạn có thể làm những cái biểu tượng như thế này. Đấy, để tạo ra những cái tính chất của cái chai nước của chúng ta có thể như thế này đấy bạn. Đó. Đấy, các bạn nhìn chưa? Là lớp chúng ta có thể chọn vào giá trị là ví dụ multi là làm đậm màu này, nhìn thấy chưa? Chai nước bắt đầu đã có giá trị như sau. Ok. Đó, chai nước của chúng ta là chai nước đá. Và chúng ta có thể chọn vào sáng màu thì màu tối sẽ bị trượt tiêu thì nó không ra là overlay, nhìn thấy chưa? Và cái này chỉ có multi thôi. Multi nhá. Đó. Nhưng multi của các bạn thì thường cái này nó sẽ bị đậm quá thì bạn có thể điều chỉnh làm sao cho nó sáng lên một tí cho tôi, thế là chúng ta đã được rồi. Ok. Phần thứ hai của các bạn là gì? Các bạn sẽ tạo ra cái bóng đổ phần phía dưới cho cái sản phẩm của chúng ta, cái chai nước của chúng ta. Thì lúc này các bạn hãy chọn vào đây cho tôi dùng cái công cụ Enit như tôi đã chia sẻ cho các bạn. Tôi kéo ở đây từ đây đến đây. Sau đó thì lập ra một layer mới ở phần dưới chân của nó. Và lúc này chúng ta dùng công cụ Shift F6 làm về vùng chọn sau khi vẽ, hay chọn vào Select, chọn vào biểu tượng Modify, chọn vào Feather, chỉ lúc này chọn là 10, 5. Lúc này các bạn hãy chọn vào y ngắn và chỉ thẳng cho tôi một cái lớp màu giống như màu của chúng nó bằng lệnh Alt Delete, thì các bạn nhìn ở phần dưới chân nó sẽ có một cái màu đậm. Nhìn ra màu đậm đây này, nhìn chưa? Và cái màu đậm này nó sẽ khiến cho cái chai nước của chúng ta nó có thể đứng được trên nền đấy, thì các bạn có thể chọn multi, ok, đẩy lên trên một chút xíu để cho sao cho được ngay. Đấy, ví dụ thế. Tiếp theo chúng ta quay trở lại vùng chọn của cái chai. Và các bạn biết rồi là quay trở lại vùng chọn của cái chai thì nó sẽ làm sao? Tôi sẽ lập ra một layer mới trên cùng. Và tôi đổ một cái màu tên là sáng, y ngắn chỉ vào đây lấy cái màu sáng như thế này. Đổ lên. Và sau khi đổ lên xong thì tôi sẽ chuột phải, tôi chọn vào blending option. Và lúc này chúng ta sẽ thực hiện một thao tác là thử lọc nhá. Các bạn nhìn này, cầm này kéo này, lọc này. Đó, đấy, tôi sẽ lọc để lấy những cái phần sáng như này, được chưa? Và tất nhiên là khi lọc đến đây thì các bạn sẽ nhớ này, tôi sẽ chọn vào đây giữ phím Alt, tôi tách ra đây để nó sẽ làm bắt sáng hơn. Cái chai nước của chúng ta nó có ánh sáng. Và đã là có ánh sáng rồi thì bạn có hai sự lựa chọn. Một là các bạn hòa trộn làm sáng ảnh, được chưa? Và giảm cái phi này đi, bắt đầu chúng ta sẽ có cái trước sau của chúng ta, cái chai nước của chúng ta nhìn này. Đó, cũng là chai nước nhưng mà chúng ta cũng phải làm cho nó đẹp lên, cho nó đẹp tốt hơn. Ở phần thứ hai nữa, như tôi đã chia sẻ cho các bạn là khi làm cái này thì cái phần sau của các bạn nó phải làm sao nó nu mờ hay như thế nào đó, thì có cách nu mờ rất là dễ chịu cho các bạn. Ví dụ chọn thẳng vào background.
Và trong cái công cụ Photoshop nó có một cái tính năng, có nghĩa là mình làm đến đâu mình hiểu đến đấy, mình làm đến đâu mình xử lý đến đấy được. Bởi vì lý do thì lúc này các bạn sẽ chuyển sang một cái công cụ mà cái công cụ chúng ta đó là công cụ về bút tool. Công cụ này có tính năng làm nhòe hình, mờ hình ở vị trí mình mong muốn. Tích vào đây. Và cái này nó chọn là trang càng cao thì độ mờ càng lớn. Nên là các bạn tùy thuộc thôi, bạn chọn 50. Đầu bút nó có thể hơi to thì bạn có thể thu nhỏ xuống và bạn sẽ tô vào đây. Tô vào cái background này thì tô càng nhiều nó sẽ càng mờ. Bạn nhìn thấy nhá, mờ. Ok, mờ như này thì có phải nó vẫn nhìn được hình nhưng mà nó lại tạo ra xa gần không? Nó sẽ tạo ra xa gần cho các bạn. Ở chỗ này tôi đường biên tôi sẽ cho nó mờ đi. Đó, bởi vì nó là phần xa. Đấy, ví dụ thế. Ok. Đấy, tôi xử lý xong. Rồi tiếp theo, sau khi mà đã lựa chọn xong thì các bạn hãy chọn cho tôi cái nền tảng của cái hình này. Chúng ta có thể ấn vào Ctrl G và Ctrl T và kéo xuống, giữ Shift kéo đây. Đây là bóng đổ của đối tượng. Bóng đổ của đối tượng thì tất nhiên nó sẽ không bao giờ đi qua cái vị trí vạch này. Nhưng chúng ta có thể chọn vào multi làm đậm màu như thế này này, nhìn thấy chưa? Đó. Có hợp lý không? Nếu không hợp lý bạn có thể xóa. Và lúc này tôi chọn vào đây và tôi chọn vào bút B và tôi xóa đi. Cái này thì các bạn chọn bút B cho tôi xóa như bình thường. Và tất nhiên là phải là màu đen rồi. Hãy chọn cho tôi màu đen và xóa dần đi. Được chưa? Đây, 100%. Xóa như này mất ngay, đúng không? Thì chúng ta sẽ chọn vào khoảng 50 để xóa nó dần dần mất thôi. Nó vẫn còn bóng đổ nhưng chỗ này nó không có này. Chỗ này không có này. Chỗ của cái bục này không có. Nhưng xuống đây là có một tí này. Bởi vì nó sẽ in hẳn một tẹo ở đấy. Đấy thì ok. Được chưa? Rồi, tiếp theo phần thứ hai của các bạn là gì? Chúng ta vừa rồi vừa học theo một tiêu chí. Vừa rồi là có vật liệu phát sáng. Vật liệu phát sáng chúng ta làm bằng cách gì? Đây, cái mây này chưa được đẹp lắm, chuột phải chọn vào background. Và hôm trước tôi đã nói về cái công cụ bút B và chúng ta muốn nát đầu bút vào thì chúng ta sẽ kiếm một cái bút mây. Và khi kiếm bút mây thì các bạn sẽ chọn vào biểu tượng cho tôi là cái bánh răng. Và đây nó có import bút. Được chưa? Và sau khi chọn import bút xong thì các bạn hãy chọn đến phần đồ họa. Đấy, có nghĩa là sau này cái trình độ của chúng ta nâng cao rồi thì chúng ta thế nào thôi. Rồi. Đấy, bạn ấn open là nát cái bút này vào thì trong cái bút này nó có bút mây thì các bạn chỉ việc tôi nát vào xong rồi. Tôi sẽ kéo xuống bởi vì nát nhiều quá thì tí nữa chúng ta sẽ không tạo bút được. Chúng ta sẽ kéo xuống. Thật kỹ, thật làm, bởi vì các bạn đang ở đấy thì các bạn có thể kiếm một cái đám mây như thế này. Vậy thì sau khi mà tôi đã chọn xong thì cái đám mây của chúng ta phải là đám mây màu hơi vàng. Sau đó thì lập trên một layer mới xong đó thì các bạn sẽ tích thẳng trực tiếp vào đây cho tôi. Và cái mây này là mây 100%. Các bạn hãy chọn cho tôi như này. Đó. Thì cái mây trông nó cũng sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Nó tạo ra một cái quầng mây trông nó ổn hơn rất là tốt cho các bạn. Rồi. Tiếp theo những cái nền tảng của cái background này bạn cũng có thể tả ánh sáng được. Ví dụ cái ánh sáng của chỗ này của chúng ta là tối này, chỗ này là sáng này thì chúng ta có thể nhân bảng. Đấy, như tôi nói cho bạn biết là làm đâu thì chúng ta sẽ xử lý lên đấy. Trong cái phần này thì các bạn hãy chọn cho tôi giá trị làm sáng ảnh. Và làm sáng ảnh thì các bạn biết rồi là cái gần thì rõ, xa thì mờ, thì chúng ta có thể làm một cách nào? Thì người ta có cách là chuột phải chọn là blending option. Và lúc này chúng ta muốn gẩy sáng hay gẩy tối thì chúng ta chỉ việc làm sao? Kéo cái màu đậm này kéo dần lên để lấy lại cái màu sáng của chúng ta. Và sau khi màu sáng xuất hiện rồi thì các bạn hãy chọn cho tôi giữ phím Alt và tách ra như thế này. Thì lúc này cái màu sáng sẽ được làm sao? Hiển thị. Nhìn này. Được chưa? Nó hiển thị. Nhưng có nhiều người bảo là thấy ấy, nhưng mà em muốn màu sáng nó xuất hiện một chỗ thôi thì tất nhiên chỗ này nó phải là mặt nạ nhé. Và bút B của chúng ta thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sổ xuống và tinh chỉnh cho nó một tí bằng bút B. Sau đó thu nhỏ đầu bút bằng phím Alt, kéo vào đây, kéo chuột phải sang trái sang phải đây. Và lúc này thì các bạn sẽ tô cho tôi giá trị như sau. Đây là mặt nạ màu trắng. Muốn biến mặt nạ màu trắng trở thành mặt nạ màu đen để dùng với bút B màu trắng quét vào. Đây mặt nạ màu trắng thì dùng với bút đen là tô để mất hình. Nhé, tô vào đây này, mất hình. Nhìn mất hình chưa? Mất độ sáng chưa? Rồi, bây giờ tôi muốn giữ độ sáng này. Tôi chỉ muốn giữ đoạn này thôi thì tôi sẽ chọn vào đây là mặt nạ màu đen bằng Ctrl Y ngắn. Sau đó bạn
ấn cho tôi cái bút này phải là bút màu trắng, và dùng cái bút của chúng ta từ tốn thôi, với giá trị opacity. Tôi ấn đâu thì nó sẽ sáng đấy. Tôi muốn đẩy phần này sáng. Đó, thế thôi. Đấy, câu chuyện của chúng ta là trước sau này các bạn nhìn nhá. Đó, xong. Có nghĩa là tôi đã xử lý xong về mặt sắc độ, tất cả mọi thứ rồi. Thì bây giờ đến cái phần thứ hai của các bạn. Vừa rồi chúng ta học về cái lệnh bút. Và chúng ta đã có lệnh bút như sau, là tôi sẽ chọn một cái bút cứng. Được chưa? Trong cái phần bút cứng này tôi sẽ chỉnh cho size nó bé đi. Được chưa? Đấy, bé đi, bé rất là bé. Và tôi chọn là 100%. Là cái bút này của tôi thì tôi sẽ đặt ở phần phía trên cùng cho các bạn. Đấy ạ. Được chưa? Lúc này chúng ta sẽ chơi một trò như sau, là các bạn ấn vào biểu tượng F5 và giãn cái đầu bút ra, thì bằng cách là ấn vào bút tiếp xếp thì mới giãn được nhé. Chứ có nhiều người là không biết ấn vào đâu cả. Và giãn một kiểu gì bây giờ thầy ơi, thầy ấn vào đâu ấy, là bút tiếp xếp nhá. Tôi ấn thẳng bút tiếp xếp. Tôi giờ ấn vào scanting, tôi kéo ra như này. Sau khi đã có đầu bút xong thì tôi ấn vào Shape Dynamic, nó chỉnh độ to nhỏ. Tiếp theo sau cái chỉnh độ to nhỏ xong thì tôi ấn vào đây để làm sao để nó lan tỏa ra một tí như này thôi. Và tiếp theo nữa thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng là giấy transfer để tạo ra độ xa gần cho đầu bút của tôi. Đó, xa gần đấy, nhìn thấy chưa? Và lúc này sau khi đã làm xong thì các bạn nhìn tôi vẩy như này. Tôi vẩy như này được không? Đó, trông nó nhẹ nhàng. Các bạn có thể lựa chọn cái phương án nha. Các bạn có thể lựa chọn phương án là cái bút của chúng ta nó có thể như thế này. Được chưa? Rồi. Phần thứ hai của các bạn là gì? Có những cái bạn trường hợp này thì bảo là thầy ơi, nhưng mà em muốn nó phát sáng có được không? Thì nhớ cái lệnh hôm trước tôi vừa nói, vẫn là cái bút đó. Tôi chuột phải blending option, tôi bỏ phần transparency shape layer đi, nhìn chưa? Và chúng ta sổ xuống, chúng ta chọn vào color dot, thì lúc này chúng ta có tính năng phát sáng. Nhìn thấy phát sáng chưa? Và cái tính năng phát sáng này của các bạn thì bạn có thể chỉnh cái đầu bút. Ví dụ đầu bút đang là 14 thì các bạn có thể chỉnh nhỏ xuống một tí, vậy như này này, nó bé bé hơn này. Cái chỗ nào cần nhiều thì mình sẽ làm nhiều lên nó, thấy chưa? Đó. Ok, được chưa? Và chúng ta có thể cho nó to ra để làm sao vậy như này. Rồi. Một vài cái đấy là chuyện đương nhiên của chúng ta rồi. Và sau khi đã làm xong thì các bạn được quyền dùng cái fin này cho tôi. Fin nhá, kéo xuống để làm sao nó tạo ra sổ xa gần cho cái đầu bút của các bạn. Bạn muốn tạo ra trước sau cho tôi thì lúc này chúng ta bắt buộc phải dùng cái tiêu chí đó là mặt nạ. Mà mặt nạ muốn làm mất chỗ này thì chúng ta phải làm một cách nào? Chúng ta phải chọn một cái bút. Sau khi đã có cái bút xong rồi thì bạn phải chọn cho tôi một cái màu tên là đen. Bởi vì sao? Tôi muốn là ví dụ các bạn để ý này, muốn cái nào chạy xung quanh người thì cái này là trước này. Cái này là trước này. Rồi cái này phải là sau thì tôi tô mất cái này đi. Đó, được chưa? Tôi tô mất cái này đi. Sau đó là cái này lại sau này. Ok, được chưa? Và các bạn đã biết rằng là cái tính năng mà làm cho cái đối tượng nó phát sáng rồi, nó sáng rực lên rồi, thì bằng cách nào? Thì cái chai nước này của chúng ta đã được học. Đây ạ. Cái chai nước này của các bạn đã được học. Đâu ạ? Chai nước đâu ạ? Đây. Thì cái chai nước này làm thế nào để nó có thể là được vào để trong tính năng này, thì các bạn hãy chọn cho tôi một giá trị là lập ra một layer mới. Chúng ta chọn vào Ctrl Alt G là chui vào để khi mà dùng bút B như này, bút B nhà bạn tô đến đâu này thì nó sáng đấy này, nhìn thấy chưa? Các bạn nhìn thấy tôi tại sao vậy nhỉ? Bởi vì nếu mà không cho chui vào nhé, không cho tôi vào nó bị lòi ra ngoài. Cả lớp mình nhìn thấy cái điều này chứ nhỉ? Alo. Rồi ạ. Rồi vậy thì Alt Ctrl G là cho chui vào cái chai để tô vào bên trong. Và tô vào bên trong thì trong trường hợp này tôi sẽ làm luôn hiệu ứng nào phát sáng luôn. Thì có phải chuột phải chọn là Transparency Shape Layer. Ở đây quên mất chọn vào biểu tượng Blending Option. Chọn vào biểu tượng Transparency Shape Layer, bỏ đi và chọn thuộc tính là Color. Rồi ok. Sau khi làm xong rồi thì bắt đầu tôi tô này, tôi tích cho các bạn xem đây là màu trắng này, 100% là tôi tích phát là sáng luôn. Nhìn thấy sáng chưa? Vậy trong trường hợp này tôi muốn vẽ cái nắp này nó sẽ rõ hơn, thì ok tôi phóng to, tôi chỉnh cái nắp này, nhìn này vẽ này, nhìn chưa? Cái nắp này các bạn muốn sáng nhiều thì bạn sẽ tích nhiều ở đây. Và tất nhiên hãy chọn cho tôi một cái màu tên là trắng, được chưa? Đó, tô đây, được chưa? Rồi tô vào đây, tô vào những cái cạnh của chúng ta, được chưa?
Có nhiều người bảo thầy ơi nhưng mà tô như này thì nó mất hình, có sợ không? Ok, chúng ta sẽ tô đây. Chúng ta sẽ tô đây. Được chưa? Rồi thậm chí là những lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái bên này nó sáng, nên là tôi sẽ tích vào đây một điểm, giữ shift tích vào đây một điểm. Nó sẽ đi theo chiều dọc của các bạn nhé. Nhìn chưa? Đi theo chiều dọc của các bạn. Chai nước của tôi sẽ đẩy sáng bên này. Được chưa? Đó, rồi chỗ này chúng ta sẽ đẩy sáng này. Đấy, thì mọi người nhớ một điều rằng là sau khi đã chọn xong chai nước thì mình được quyền là chọn đấy. Cái đối tượng của chúng ta đang cứng. Chúng ta tô quá nhiều nó bị cứng thì các bạn có thể chọn vào filter, chọn vào blur, chọn vào Gaussian blur nào nằm mà nhòe đó. Nhòe ra nó sẽ được như này, nó vừa phải thôi. Được chưa? Và chúng ta được quyền giảm cái pin xuống để làm sao lấy được cái sắc độ vừa phải trước sau này. Nhìn nhá. Này, trước sau này. Đấy chứ, quên mất. Đây. Đấy, chai nước của chúng ta sẽ tự sáng lên và chúng ta có thể giảm độ đi tiếp theo. Đây là cái phần hình, đây là phần giảm đây. Chúng ta sẽ kéo này xuống. Chúng ta sẽ đẩy bao nhiêu phần trăm cho cái giá trị này. Được chưa? Cũng tương tự như vậy với cái bút của chúng ta là hình tròn. Nó là như thế này. Chúng ta có thể giảm độ nó đi như thế này. Được chưa? Đây, chuột phải chúng ta sẽ nhìn thấy là cái layer này của chúng ta có thể giảm pin đi. Nó sẽ đẹp như này cho các bạn. Đó, nó dịu dàng hiền hòa như này cho các bạn. Nhìn chưa? Đấy là một cách. Còn cách thứ hai là các bạn nót, là chúng ta có thể nót trực tiếp là cái nước của chúng ta. Nước của chúng ta nó nằm ở đâu? Thì chúng ta sẽ nhìn thấy là cái công cụ bút của chúng ta đây rồi. Nó có một cái thuộc tính thứ hai cho các bạn, đó là bút của chúng ta có bút nước. Kiểu giống như bút nước, bút khói là sẽ có sẵn rồi, chúng ta chỉ việc sao chọn cái bút nước cho tôi. Đấy ạ, và cái bút nước này hơi to này tôi sẽ kéo thấp xuống. Đấy, các bạn nhìn nhá, bút nước của chúng ta là này. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây, bút nước của chúng ta kéo vào đây. Mọi người sẽ nhìn thấy cái kéo này, đấy, bút nước này. Và lúc này chúng ta không dùng cái giá trị vừa rồi nữa. Các bạn nhìn này, chọn giá trị này nữa. Nhìn chưa? Chúng ta không chọn nữa. Mà chúng ta sẽ dùng trực tiếp là một layer mới và tôi chọn một cái bút mới. Cái bút mới này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái bút ở bên to nhỏ, thì vừa rồi hôm trước tôi vừa dạy cho các bạn là để muốn chỉnh độ to nhỏ của đầu bút thì giữ phím man và kéo sang phải là to và kéo sang trái là nhỏ. Tại sao phải dùng chiêu thức này? Bởi vì có nhiều người bảo là ok tôi kéo như này thì đôi lúc lại nhỏ quá, cái này tôi kéo như này thì lại to quá, chưa to lắm, kéo này tí nữa lại to quá. Đấy, ví dụ như thế nó bị lệch như vậy. Thì trong trường hợp này thì tôi khuyên các bạn hãy giữ phím man đẩy sang phải là to lên, đẩy sang phải to lên. Đó, nước của tôi sẽ được như này. Và tất nhiên là sau khi chọn nước xong, bạn hãy chọn cho tôi một màu trắng và tích thẳng vào trực tiếp như thế này. Đó. Thì chai nước của chúng ta đã có rồi. Và cái này nó chỉ xuất hiện trên nền đậm là tốt nhất, nên là các bạn để ý là không phải cái gì chúng ta cũng áp dụng được. Và lúc này sau khi áp dụng xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chai nước của chúng ta đang ở bên ngoài chứ không phải ở bên trong. Nên để muốn cho chai nước ở bên trong thì chúng ta phải làm bằng cách nào? Chúng ta dùng cái phương pháp là bút B. Bút B hãy dùng một cái đầu bút thường nha. Chúng ta sẽ dùng một cái đầu bút thường. Sau khi đã dùng đầu bút thường xong thì các bạn hãy chọn cho tôi là lưu xuống. Lui xuống. Được chưa? Và lui xuống như này thì các bạn sẽ nhớ là tôi muốn là làm cho cái đối tượng chai nước vào trong thì cái chỗ này phải biến mất. Cái nước phần chỗ này biến mất. Vậy thì nước biến mất bằng cách nào? Thì chắc chắn phải cái này phải là màu đen. Màu đen để làm gì? Mặt nạ chứ. Mặt nạ đây. Và dùng bút B kéo như này thì cái đối tượng sẽ được chui vào. Đấy, các bạn nhìn nhá. Và lúc này chai nước của chúng ta đã được bên trong. Ok, nhìn thấy chưa? Đấy, đây là một trong những chiêu thức mà chúng ta có thể làm nước hay làm cái gì đó thì hãy dùng theo cách như này. Và nước của chúng ta sẽ phải làm theo chiêu thức vậy. Còn nếu mà các bạn muốn mở rộng thêm tính năng về chai nước hay cái gì đó thì cái đây. Chúng ta có một cái Ctrl O. Chúng ta chọn về phần nước của chúng ta là phần hình tròn, Ctrl C. Tôi sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl V. Kéo xuống thì các bạn sẽ nhìn thấy là trong phần này tôi có Aquavina, Ctrl A, Ctrl C và sau đó thì sang file này thì tôi ấn vào Ctrl V và Ctrl T để kéo đây. Được chưa? Giữ phím á. Đặt Aquavina như này được không? Và sau khi đã có Aquavina xong này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là chúng cho xuống dưới tất cả và cho lên trên một lớp. Đây. Xuống dưới tất cả là như này. Đúng không? Và lên trên một lớp là như thế này.
Đấy, chúng ta đã có chữ Aquavina. Trong cái phần Aquavina nha thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ đặt ở đâu, đặt vào như thế nào để phù hợp. Vậy thì không phải lúc nào chúng ta cũng tham hiệu ứng được. Bởi vì khi tham hiệu ứng thì ngay lập tức cái chữ Aquavina cũng không được nhá. Các bạn nhìn chưa? Ok, tôi sẽ thu nhỏ lại cái này. Nó nằm ở vị trí cần thiết. Ví dụ tôi có thể đặt vào đây để không ạ. Và tất nhiên bố cục các bạn sẽ nôi sang trái và nôi sang phải để cho nó đẹp hơn. Được chưa? Phần thứ hai là các bạn sẽ chọn cho tôi một cái biểu tượng text liên quan đến tạo ra cái cảm giác. Thì như hôm trước này chúng ta đã có một cái hiệu ứng cho nước rồi. Mà đã là hiệu ứng thì tôi khuyên các bạn là phải là nét dày. Nên bạn sẽ chọn lựa xuống cho tôi và chọn một cái phông chữ nét dày và tròn. Nét dày và tròn tôi chọn là UTM. UTM. Sau đó thì UTM xong thì các bạn hãy chọn cho tôi đến cái nơi mà phông chữ nó tròn trịa. Ok. Sau khi đã có phông chữ này rồi thì tôi sẽ cắt bỏ, tôi sẽ ấn vào Ctrl X rồi chưa, và chúng ta xuống dòng Ctrl V. Trong hai chữ này thì tôi sẽ ấn vào T và tôi kéo sang cái này một tí, quét qua. Để muốn làm chữ to và nhỏ các bạn ấn vào T và quét qua đoạn chữ đó. Sau đó hãy chọn vào bảng điều khiển. Sau đó hãy ấn vào biểu tượng là gì? 500, 600, ví dụ đây là 86, các bạn có thể chọn 150 enter. Thì phông chữ của chúng ta to lên. Tiếp theo phần thứ hai là các bạn dùng T, bạn kéo này cho tôi. Để làm gì ạ? Chúng ta sẽ kéo nuôi cái này xuống bằng cách đây là khoảng cách giữa các dòng này. Các bạn có thể tích vào đây. Để kéo xuống, nó đang là 75, tôi sẽ chọn là 72 là lùi lên. Tôi sẽ chọn là 100. Được chưa? Các bạn nhìn thấy hình này của tôi chưa? Rồi, trong phần này thì tôi sẽ để sang bên tay phải cho các bạn nhé. Và bên này thì tôi sẽ dùng cái phương pháp là tôi sẽ dùng CT và tôi sẽ kéo vào đây. Nó có một ít màu sang bên này. Và cái Aquavina là cái logo tôi sẽ đặt vào đây để nó cân bằng. Và trong logo thì người ta cũng có một cái giải pháp cho các bạn là một là bạn có thể dùng cái phương pháp một là âm bản và dương bản. Thì đối với phương án này là âm bản dương bản thì bạn có thể là đặt trên nền tối thì sẽ là màu sáng và đặt trên nền sáng là màu tối thì bạn được quyền nhá. Rồi ok, bạn sẽ thay đổi cái màu nó bằng cách chọn màu trắng bằng Alt Ctrl Delete là đổi màu thì chúng ta sẽ rõ hình. Còn bên tay phải của các bạn thì nó sẽ là cái chữ này rồi. Tôi sẽ ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại. Hôm trước thì chúng ta đã học về một cái tiêu chí là làm thế nào để cho nó biến thành nước rồi. Thì chúng ta sẽ chuột phải chọn vào Blending Option. Trong phần Blending Option thì các bạn nhớ cho tôi một cái tiêu chí, đó là cái phần Style. Chúng ta có phần khối. Bạn nào chưa có phần khối thì tôi đã gửi rồi. Chúng ta hãy chọn là Chrome là chất liệu về chữ theo kiểu dạng thiếc và kim loại. Và khi tích vào đây thì các đối tượng mà làm nên khối của chữ này nó sẽ bằng tất cả những cái hiệu ứng bên tay trái cho các bạn. Đó là The Drop Shadow, Gradient Overlay, Color Overlay, Statin, rồi Inner Ground, rồi Inner Shadow, rồi Contour, rồi đây. Tất cả những này. Và tất nhiên trong trường này tôi không muốn có bóng thì tôi bỏ bóng đấy. Đấy, bỏ bóng rồi. Và thứ hai tôi là Bevel thì các bạn nhớ là để muốn điều chỉnh khối thì bạn không được quyền tích vào đầu của nó mà phải tích thẳng vào chữ. Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy phần depth chính là phần cứng. Thì các bạn chỉ cần đẩy cái này lên thì nó sẽ tạo ra tương phản này, phản quang này. Còn cái size này là cao thấp của cái khối đó thì bạn muốn chỉnh cho nó khối to cao thấp thì tùy đâu các bạn, nhìn chưa? Đó, rồi. Cái màu sắc của cái khối của các bạn, bạn muốn màu nó thiên về màu gì thì bạn hãy chọn cho nó. Ví dụ đây là màu đen chính là phần này. Các bạn sẽ chọn này xuống và chỉ vào cái màu, ví dụ tôi muốn là nhuốm màu theo hình như này. Được chưa? Ok, lấy một cái màu đậm cho nó đi. Được chưa? Nó không phải là màu đen mà nó màu nhầy. Và tất nhiên màu này là màu sáng rồi, màu này màu đậm này, nhìn chưa? Đó, các bạn có thể tự lựa chọn chưa? Rồi, sau khi đã lựa chọn xong, bạn có thể thu nhỏ cái size nó xuống để nó nhỏ tầm này. Đó, xong. Việc của chúng ta đã xong rồi. Và sau khi đã có chữ này xong thì các bạn chỉ cần dùng cho tôi một hiệu ứng, đó là giảm cái fini thì cái lõi bên trong nó sẽ tự biến mất. Cái lõi bên trong của hiệu ứng biến mất. Và nó chỉ giữ lại cái hiệu ứng cho các bạn thôi, nên nó giữ hiệu ứng trong suốt cho các bạn. Nhìn kéo đây. Đấy, các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã có một cái chữ theo để thiên về cái cảm giác. Đó là chúng ta làm về cho nước chẳng hạn. Đó. Rồi có nhiều người bảo như thầy ơi, nhưng mà cái hình này thì em muốn là nó phải thay đổi một tí thì có được không? Ok, có sự sáng tạo, nhưng đôi lúc sự sáng tạo nó phải tương quan giữa chính và phụ.
Nên tôi nói cho các bạn biết này, cái hình này là chữ, tôi muốn trở về đối tượng thường để tôi vẽ thêm vào có được không? Bởi vì bây giờ mà tôi dùng bút mà tôi tích cái nào vào đâu thì cái hình nó sẽ được như vậy, nó sẽ giống như giọt nước này. Thì người ta làm một cách nào? Các bạn nhìn chuột phải chọn vào raster là biến chữ trở thành đối tượng thường. Mà đã là đối tượng thường rồi thì đối tượng rồi thì vẫn có hiệu ứng fx là cái hiệu ứng về cái nước giống như cái chữ trong suốt nha. Thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái giá trị về bút B. Các bạn nhớ nha, chọn bút B này. Đáng nhẽ sau này là chúng ta tạo bút thì không phải là hình tròn nữa mà là một cái hình gì đó tùy các bạn. Đây, tôi thu nhỏ đầu bút này. Ví dụ tôi tích vào đây phát là ngay tức tôi có hiệu ứng này. Mọi người có nhìn thấy nên tôi có hiệu ứng chỗ này chưa? Alo. Alo. Tôi thấy này. Đấy nhá, có nghĩa là sau này tôi tạo ra một hiệu ứng giọt nước. Nó không phải là hình tròn mà nó hình hơi méo méo một tí thì có được không ạ? Thì các bạn nhìn tôi thu nhỏ vào đây. Và độ này thì tôi sẽ chọn cho nó không phải 100 nữa, bởi vì hơi tích vào đây thì nó chỉ hơi nổi khối thôi. Đấy, các bạn nhìn chưa? Rồi, phần thứ hai nữa là F5. F5 của chúng ta đã hiểu rồi. Chúng ta có thể cho nó có một giá trị ceramic là có to nhỏ này. Sau đó nó có giãn cách này, bút tip xếp là giãn cách này. Sau này nó có thể cho nó bay lên trên, bay xuống dưới này. Và chúng ta chỉnh độ transfer là xa gần này. Thì nói cho các bạn biết là sau này các bạn chỉ cần rải như này thì có phải chúng ta sẽ có những cái giá trị về giọt nước giống như này không? Chúng ta đi thẳng qua cái này cho tôi. Đấy nhá, 100 cho mọi người nhìn này. Đấy, các bạn nhìn thấy ở chỗ mép của cái hình này chưa? Đó, tôi sẽ tạo ra cảm giác cái này có thể làm nó rất nhiều kiểu được. Đó. Các bạn nhìn thấy không ạ? Alo. Tôi thấy nè. Rồi, sau khi đã làm xong, giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn. Để muốn nâng cái giá trị hiệu ứng này nó sáng lên 1 độ thì hãy chọn xuống background dưới cùng. Rồi Ctrl G này một lớp giúp tôi cả. Ctrl G một lớp giúp tôi để làm gì ạ? Để lên trên. Cho lên trên tất cả nhá. Quên mất, cho lên trên một lớp thôi. Được chưa? Thì cái này các bạn chỉ cần dùng hiệu ứng là sáng lên là các bạn sẽ nhìn thấy là cái hiệu ứng này chữ của chúng ta đã trong suốt rồi. Nhưng trong suốt như này là đủ độ sáng để cho các bạn thực hiện trên cái nền tảng. Nhìn chưa? Đó, thấy chưa? Đây là chữ trong suốt và nó có hiệu ứng cho các bạn. Đấy nhá. Đây là cách tôi vừa hướng dẫn cho các bạn. Được chưa?